We now invite you to this episode of a series sharing amazing true stories about our association members' modern-day miracles on the path. Sometimes a miracle is not something seen or heard, but a feeling. After practicing the Kuan Yin method of meditation for a period, our association members gain a sense of serenity and protection in daily life. But for our Chinese association member, Jing Wen, her cultivation of inner peace was put to the test one night. She was alone at the veg restaurant in France where she worked. Le 28 décembre 2002, au soir, comme d'habitude, j'étais toute seule. Quand les derniers clients sont partis, alors j'ai baissé le store métallique du restaurant de 3/4. Juste avant de partir pour à la maison, je me suis rappelé que je dois appeler une amie. Donc je suis retournée au comptoir et j'ai pris le téléphone pour appeler cette amie. Quand je parlais au téléphone, j'aperçus en bas du store métallique, il y a quelqu'un qui glissait par-dessous et en plus un autre qui le suivait et encore un autre et encore un autre. Ils étaient 4, âgés de 17, 18 ans, quelque chose comme ça. Alors je leur ai dit, qu'est-ce que vous voulez, désolé, c'est fermé. Mais ils n'ont attaché aucune importance à mes mots. Ils se sont dirigés droit vers moi, jusque devant le comptoir, et j'ai raccroché le téléphone et je dis qu'est-ce que vous voulez, sans me répondre. Alors les deux restent devant le comptoir, le troisième s'approchait de la caisse et le quatrième tournait et s'est mis derrière moi. Il a placé son bras droit autour de mon cou et avec sa main gauche, il couvre ma bouche. Et en même temps, il hurlait à ses compagnons, « Prends la caisse, prends la caisse !» À vrai dire, à ce moment-là, à l'instant que ces 4 sont apparus dans la salle du restaurant, j'étais un peu angoissée, mais rapidement, je me suis redevenue calme. Mais à l'instant que le quatrième personne derrière moi, qui m'avait tenue captive, à vrai dire, j'avais la tête presque vide. Une seule pensée, c'est ce que, au pire, je vais mourir. Alors à ce moment-là, je fermais les yeux en pensant à Maître. Et j'ai mon cœur calme et le corps détendu en attendant le pire qui arrive. Grabbed in such a manner, one's normal reaction would be to struggle or scream. On the contrary, Jing Wen felt utterly calm. Then suddenly, the situation overturned. Pendant seulement quelques secondes, j'ai entendu un grand bruit. Et puis, la personne qui m'a tenue captive m'a relâché tout d'un coup, brusquement. Alors, j'ai perdu l'équilibre et je me suis tombée. Et puis, quand je me suis relevée, je me voyais toute seule dans la salle, et libérée. Et les 4 intrus sont disparus comme ça, d'un coup. After Jing Wen was alone again, she opened her eyes and tried to reconstruct what had happened. Je
je voyais que le tiroir de la caisse par terre, des pièces de monnaie partout sur le sol. Alors à ce moment-là, je me suis rendu compte que le bruit que j'avais entendu était provoqué par la caisse qui avait laissé tomber par terre. Et puis au même moment, le gars qui était derrière moi m'a relâché, et seulement quelques secondes après, je me suis relevée et ils sont tous partis. Donc je me suis dit, ils avaient sûrement vu quelque chose. C'est quelque chose les a paniqués et les a fait fuir sans même prendre un seul centime. Et que pensez-vous qu'ils avaient vu? Je pense que ce quelque chose ne pouvait pas d'autre chose que le pouvoir de maître. Sinon, comment expliquer face à une femme d'un certain âge déjà, à ce moment-là j'avais déjà 56 ans, 57 ans, hein, sans défense, sans résistance. Et ils ont déjà saisi la caisse qu'ils voulaient, hein, mais ils ont tout laissé et tous se sont tous échappés et paniqués par aucune menace visible. Alors ce soir-là, j'étais emplie d'extrême gratitude. J'étais reconnaissante envers Maître, j'étais reconnaissante envers la méthode Guanyin. Comme Maître a dit une fois, la méthode Guanyin est aussi une sorte de art martial. Avec cet art martial, nous pouvons vaincre toutes les forces négatives en nous et hors de nous. After reflecting upon this incident, Jingwen realized that she herself had changed dramatically since her initiation into the Kuan Yin way of meditating. Avant l'initiation, j'étais une personne très instable émotionnellement. J'étais très facilement pulsive ou bien déprimée. J'avais peur de tout, j'avais peur de la mort, j'avais peur des catastrophes, des désastres. Et chaque incident survenu pouvait me provoquer une peur terrible. Mais après 9 ans de pratique de la méthode Guanyin, à ce moment périlleux, hein, où les 4 jeunes voulaient cambrioler, je n'éprouvais aucune peur, aucune terreur. Je me disais, je ne me reconnais plus parce que j'ai tellement changé, puisque au moment critique, ma réaction est tellement différente de ce que j'étais avant. Mais je n'ai même pas intention de crier à l'aide, je n'ai même pas pensé à résister, à lutter. Non, c'est instinctivement, je pensais tout de suite à Maître, tout de suite à me mettre à méditer, comme tous les jours. J'avais la tête presque vide, je ne pensais à rien, je me concentre sur mon œil de sagesse, mais au moment précis de ça, je n'ai même pas compris ce qu'il voulait faire avec ses gestes. C'est vraiment parce que je ne sentais pas qu'il vraiment me forçait, hein, puisqu'il n'a pas subi de résistance ni de lutte. Donc, alors, à ce moment, vraiment, je ne faisais que me laisser aller. Donc on peut imaginer que si vous aviez résisté, vous auriez subi des agressions. Ça c'est sûr, hein. Ça c'est sûr. Et après, aussi également, j'ai imaginé ça. Je me disais,
la méthode Guanyin est la meilleure forme d'autodéfense. Alors bien sûr, je suis très très reconnaissante envers Maître qui nous a transmis ce trésor. Ouais. During a 1997 lecture in the United Kingdom, Supreme Master Ching Hai explained about the fearlessness of spiritual practitioners who are guided by an enlightened master. Well, after meditation for a long time, you become more fearless, okay? Fearlessness doesn't mean that you don't fear anything anymore. That would be disaster. That means your alarm system doesn't work anymore. You know, bad is good, good is bad, everything is topsy-turvy, everything has no value of its own. But if you have to, you do it. For the sake of greater reason, you understand? You do things even you fear to do, even you don't like to do, even if it makes you suffer, you still do it. And that is fearlessness. But we do have fearlessness too. We do have fearlessness too. For example, the disciples of the great master have a lot of security, you know, a secure feeling. In a rough situation, in the face of disaster, they feel protected. They feel calm. They don't panic. See? They know, okay, maybe disaster coming, maybe it be bad, but the master will take care. Or whatever happens will be good. Yeah, whatever happens, we accept. And that is a fearlessness in another kind of explanation. Through meditating with the Kuan Yin method, many of our association members have found not only spiritual development, joy, and inner peace, but also improvements in their physical health as a side benefit. Our Aulosis or Vietnamese Association member Thao shares her remarkable experience. Hồi nhỏ là khi sinh ra là đã bệnh tật, rồi bản thân lớn lên cũng không được khỏe mạnh. Nhưng mà vì cái sự hiếu học mà cuối cùng cũng đạt được cái kết quả là đi bên cái ngành mình yêu thích nhất, đó là ngành sư phạm. Dạy được vài năm thì lại tiếp tục bệnh, cứ liên tục xỉu và không có đứng lớp được. Mình đi trị rất là nhiều nơi, vô bệnh viện nằm 2-3 tháng trời ra thì chỉ là cái bị suy nhược cơ thể. Thao tried visiting many doctors. Rồi đi tất cả những thầy như chẳng hạn thuốc Nam, thuốc Bắc thì cho rằng là thầy thì cho là bị suy tủy, người thì cho bị lá mía, lá lách, có nghĩa là quá nhiều chứng bệnh mà mình cũng không khẳng định. Nhưng mà đi khám thì lại không có ra cái căn bệnh nào, nhưng mà liên tục thì bị xỉu. Thì trong những năm đó thì có một cái nhân duyên là được một cái tập thơ vô tử của sư phụ mà có một người đem đến tặng. After finding out more about Supreme Master Ching Hai's teachings, Thao received initiation to practice spiritually for enlightenment and liberation. But the next day, due to her chronic health condition, Thao again suffered from exhaustion. Và nhớ rất là rõ ràng là cái ngày đầu khi mà thọ pháp là tối về vẫn còn lên cơn mệt. Nhưng mà cái thói quen mỗi lần mệt là cứ phải đi tới bệnh viện để mà cấp cứu. Thì đêm đó tính là ngồi dậy là cho con cháu gọi để mà chở vô bệnh viện rồi. But before calling her niece, this time she decided to try something different. Đêm đó tự nhiên mình ngồi mình thấy nó khỏe, rồi cái cơn mệt nó từ từ nó hạ xuống. Mình mới phát hiện ra một điều là như sư phụ nói, đó là cái pháp môn Quán Âm là cái pháp môn trị 100 thứ bệnh. Tại vì khi mà ngồi Quán Âm là thấy nó khỏe liền. Và kể từ đó thì mình mới biết rằng là cái pháp môn Quán Âm nó còn thần dược hơn là những cái loại thuốc mình đã từng trị. Do đó mà kể từ đó là mình quyết tâm tu hành. After initiation, every time she felt fatigued, she was able to recharge her energy through meditating on the inner sound as well as by meditating with fellow practitioners. Nhưng mà chỉ có một điều là khi mà nhà trường công tác quá nhiều đó, thì lúc đó làm như mình muốn xỉu lại á, thì lúc đó chỉ biết chạy tới bạn bè, nhờ bạn bè là ngồi chung để lấy sức rồi về tiếp tục làm nữa.
bản thân là phụ trách bên cái công tác văn thể của trường á, thành ra tới những cái ngày mà hội diễn là cái tiết mục rất là nhiều, thì lại có một mình làm cái công tác đó, thành ra nói chung là có bị đuối. Nhưng mà khi bước vô ngồi nó lạ kỳ thay, quán âm là khỏe liền, chỉ không tích tắc 1 tiếng đồng hồ là chạy xuống làm tiếp được. Thì mình mới phát hiện ra một điều là cái con đường tu hành theo pháp môn quán âm nó vô cùng quý giá. Although she had finally found a way to recover from her times of exhaustion, later, Thao was diagnosed with another serious health problem. Bác sĩ nói là cái bệnh này không thể điều trị được, mà chỉ có duy nhất là phải sống chung với sỏi và làm bạn với sỏi, đó là chứng bệnh sỏi thận. Thì lúc đó trong lòng mình thì cũng không có thấy lấy gì bi quan, tại vì mình đã biết cái pháp môn sư phụ là diệu kỳ rồi. Nhưng mà tại vì có thể do trong quá trình công tác đôi khi cái vấn đề thiền định của mình có khi bị thiếu á, có một đêm là nó phát là nó đau cực kỳ, thì lúc bác sĩ nói là phải đi mổ thôi chứ không có con đường nào khác hơn. Nhưng mà trong lòng là luôn luôn cầu nguyện sư phụ là con không muốn mổ, tại vì nói chung là bản thân người sống độc thân bệnh tật thì mình thấy đã làm cho gia đình khổ sở quá nhiều rồi, lo lắng quá nhiều rồi. Thì thôi giờ bác sĩ nói nếu cái bệnh này không mổ đó thì nó sỏi nó to, nó đầy, nó ứ thì nó sẽ tắc hơi và chết. Bác sĩ yêu cầu là phải mổ liền. Nếu không mổ là cái bệnh này khó không bao giờ hết, mà có thể là nó đi đến tử vong. But before deciding upon the course of surgery to stop this potentially life-threatening disease, Thao increased her time in meditation. Tức là mình sắp xếp bớt công việc trường lại, mình dành ưu tiên cho ngồi thiền nhiều hơn, thì tự nhiên cái cơn nó giảm dần, cơn đau nó giảm đi. Và khoảng 1 tháng sau thì có một đợt đi Đài Loan. Lúc đó ăn uống không được, tại cái sỏi mật khi nó hành là không ăn được. Mà miếng quán âm thì nó không sao. Mà buông quán âm ra 1 bữa 2 bữa là bắt đầu mình nghe nó rất là mệt, khó thở. Thì qua bên ấy cứ mỗi lần ăn cơm là ăn cơm với rau sống, là ăn xong rồi cái ra ngoài cái vòi nước á, nước từ nguồn suối đó, rồi hứng ra mà uống. During the international retreat in Shihu, Formosa, or Taiwan, Thao drank the water from the Nectar River, a beautiful clean-flowing stream that had been ingeniously designed and built by Supreme Master Ching Hai. As our association members enjoyed the river, over time, they discovered that drinking its water benefited their health. Nghe nói là ở bên bển có nhiều người bạn kể là gia đình có nhiều người bị bệnh ung thư mà qua bển uống nước suối á. Nói là uống nước suối đó, uống nước suối Cam Lồ của sư phụ bên đó là nó cũng sẽ hết nữa. Mình thí nghiệm rồi mình mới thấy rằng thật sự như lời bạn kể, tức là uống vô một cái nó khỏe rồi đến cái ngày về rồi tự nhiên mình cảm thấy mình khôi phục lại bình thường. Có nghĩa là làm như mình đang được gọi là hồi sinh trở lại á, thì mới hiểu ra là tất cả đều nhờ cái ân điển của sư phụ. Mà cái nước suối Cam Lồ thì giống như các bạn nói là một cái thần diệu á. Cho đến nay thì rõ ràng là cái căn bệnh đó nó không có tiến triển. Sau một cái đợt đi khám sức khỏe lại thì cũng có khám thì thấy những cái lò hạt sỏi đó nó bị mờ và nó có nhỏ lại. Và kể từ đó về sau thì coi như là mọi sinh hoạt tôi rất là bình thường, sức khỏe tốt, không hề có cái triệu chứng nào là đau bụng như lúc trước, thì mình thấy rất là diệu kỳ. Thao felt amazed about the Nectar River, as well as the result of her sincere meditation practice. Thì nói tóm lại là những căn bệnh trước khi mình thọ pháp thì nó lần nó ra đi trong quá trình mình tu tập. Thì đúng như lời sư phụ nói là pháp môn quán âm, ai có pháp môn quán âm giống như có được bảo hiểm vậy. Sư phụ nói là pháp môn quán âm là pháp môn mà có thể là ngoài cái việc mình tu hành để giải thoát thì nó còn có một cái tác dụng là trị 100 thứ bệnh nếu mà mình ngồi tốt. Tại vì khi mà bệnh rồi mình mới thấy cái sự diệu kỳ của cái con đường thiền định. Những cái bệnh khổ đôi khi cái đó cũng là một phước báo. Chứ thật sự nếu mà mình không bệnh chắc có lẽ mình cũng chưa nghĩ tới cái con đường tu hành là như thế nào. Xin vô cùng tri ân sư phụ những cái gì mà sư phụ đã ban cho con. During a May 2000 lecture in Japan, Supreme Master Ching Hai spoke about the benefits of the Kuan Yin method of meditation.
This method is good for everything. Because if you know yourself, if you know your own power, it will heal everything. But of course, that depends on the power of your concentration, the sincerity of your practice. It's not just good for going to heaven, it's good for everything. And the vegetarian diet will also help you to be healthier. Just spare some time to forget the whole world and then just enjoy your heaven inside. Just very little time every day. And that even recharge you so that when you go back to work in the world, you work better, you feel healthier, and you feel happier. Like our association members Jing Wen and Tao, we are thankful to Supreme Master Ching Hai, who has offered the most miraculous, comprehensive method of meditation, the Kuan Yin method, that renews our beings in all ways every day. May each one of us thrive on earth by finding our inner source of well-being and happiness. Vibrant viewers, thank you for joining us today. Tune in every Sunday for Miracles on the Path, here on A Journey Through